Các mẹ có biết, mang thai là một hành trình đầy kỳ diệu. Và khi mang trong mình một thiên thần nhỏ, mẹ bầu cần được chăm sóc đặc biệt. Với sữa tắm thảo dược Lovely, mỗi lần tắm sẽ là khoảng thời gian thư giãn tuyệt vời. Chiết xuất từ thiên nhiên như khổ qua, lá trầu không, tinh dầu tràm trà, lá tía tô, chanh xả, Lovely không chỉ làm sạch nhẹ nhàng, giúp làm dịu da, giảm ngứa mà còn ngăn ngừa dạn da, nỗi ám ảnh của nhiều mẹ bầu. Không chỉ có vậy, Lovely còn mang đến cho mẹ bầu làn da mịn màng và tươi trẻ. Đặc biệt, tinh dầu từ các loại thảo dược cổ truyền sẽ giúp cơ thể mẹ bầu bớt mệt mỏi, giảm đau nhức cơ khớp cũng như tăng cường đề kháng sức khỏe từ bên ngoài. Hương thơm dịu nhẹ của thiên nhiên sẽ đem lại cho mẹ bầu cảm giác thư giãn, giảm stress, chuẩn bị tinh thần tốt nhất cho hành trình 9 tháng 10 ngày và sẵn sàng đón chào con yêu. Hãy để Lovely trở thành người bạn thân thiết với mẹ bầu và cả sau sinh. Lovely, đồng hành cùng mẹ bầu, nâng niu thiên thần nhỏ.